Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Kiếp trước là ngày nào? Nghe có vẻ như bạn trai vì cứu Bạch Nguyệt Quang đã bỏ rơi tôi giữa tuyết. Tái sinh trở lại, tôi nhất định sẽ khiến đôi chó nam nữ này phải trả nợ máu. Phế phế đừng ngủ nữa. Lúc mơ màng có người nhẹ nhàng chọc tôi. Tôi vùng vẫy mở mắt ra. Môi trường ấm áp khiến tôi tỉnh táo ngay lập tức. Đây không phải là hầm băng trong ngày tận thế. Trên sân khấu là ông chủ Chu gia, đang hào hứng nói về kế hoạch năm mới của công ty. Đã gần đến tận thế rồi, vẫn làm những kế hoạch vô ích này. Tôi lẩm bẩm nhỏ. Hôm nay là 3 ngày trước kỳ nghỉ của công ty. Và tôi rõ ràng, 1 tháng sau, ngày tận thế sẽ đến. Đồng nghiệp Trần Tiểu Tuyết sẽ đưa kẹo bạc hà, nhắc nhở tôi đừng bị ông chủ bắt gặp ngủ gật. Tôi nhận kẹo và khuyên cô ấy nên đầu tư vào tài nguyên, nhưng bị Chu gia mắng to. Bảo tôi tối nay phải giao kế hoạch, không thì đừng mong được ăn Tết. Cơn giận đã tích tụ lâu nay bùng phát ngay lập tức. Tôi đứng dậy ngay lập tức, hét lên cái gì, tôi không làm nữa. Nói xong tôi xin nghỉ ngay, rời khỏi công ty. Đột nhiên điện thoại rung lên. Tôi lấy điện thoại ra xem, là tin nhắn uy chất từ Lữ Mậu. Nhìn thấy tên anh ta, những ký ức đau khổ từ kiếp trước ạt ùa về trong tâm trí tôi. Hận thù lập tức tràn ngập khắp người. Tôi và Lữ Mậu yêu nhau suốt 5 năm từ thời đại học. Tưởng rằng đó là tình yêu sẽ đi cùng 5 tháng, không ngờ lại là khởi đầu của một cơn ác mộng. Năm ấy vào dịp Tết, anh ta cùng Bạch Nguyệt Quang mặc đồ trắng về quê ăn Tết với tôi. Vì nhiệt độ giảm đột ngột cộng với mưa đá, tất cả tàu điện ngầm ở thành phố Seoul đều bị trễ. Đợi 7 giờ cuối cùng cũng lên tàu, nhưng giữa đường vì sự cố điện bị buộc phải dừng lại. Lấy lịch mùa hè sau, thực phẩm trên tàu cũng đã bị tiêu hết, còn cách quê hương chỉ mấy chục km nữa. Mọi người quyết định đi bộ về nhà. Lữ Mậu là ai? Cô ấy mới là bạn gái của anh. Tôi tức giận đi qua đoạn đường bùn lầy. Lúc này, Lữ Mậu thi thoảng lo lắng nhắc nhở Trần Bích Liên cẩn thận trượt ngã, nhưng lại phớt lờ tôi, người đang kéo tất cả hành lý phía sau. Tôi có thể yêu cầu anh đừng gây chuyện vô lý không? Lữ Mậu liếc tôi một cái. Chị Huệ Huệ, em và anh ấy thật sự không có gì đâu. Trần Bích Liên đứng giữa tôi và Lữ Mậu nói, còn nắm lấy cánh tay tôi. Tôi vô thức đẩy cô ấy ra. Cô ấy lập tức ngã xuống đất. Cô ấy kêu lên, anh Lý, đau quá. Trần Bích Liên khóc nức nở, nhưng tôi rõ ràng không dùng sức. Tôi định giải thích, nhưng Lữ Mậu đột ngột xô tôi, làm tôi mất thăng bằng, trượt chân ngã xuống dốc. Mất thăng bằng, chân tôi trượt và lăn xuống dốc. Máu chảy dọc theo trán. Lúc mơ màng, tôi thấy một người phụ nữ ôm Trần Bích Liên. Cô ấy liếc nhìn tôi một cái rồi rời đi thẳng. Tôi kêu cứu nhưng không ai nghe. Mọi người tránh xa như thể tôi là bệnh dịch. Không ai dừng lại. Trước khi mất ý thức, tôi đã gọi điện cho Vương Tư Chiết Thành. Vương Tư Chiết đã cứu tôi. Anh ấy đưa tôi về nhà cũ. Anh trai, chị dâu đã nói anh ấy không phải người tốt. Vương Tư Chiết đưa cho tôi một ít thức ăn. Khi tôi đang dưỡng bệnh ở nhà, trong vòng 3 ngày, nhiệt độ giảm 20 độ. Nhân viên cộng đồng đi từng nhà phân phát vật tư và nhắc nhở mọi người không nên hoảng loạn. Nhưng sau 1 tuần, điện cũng đã bị cắt. Mất điện và không có hệ thống sưởi, mọi người khổ sở vô cùng. May mà Vương Tư Chiết là một blogger cắm trại ngoài trời. Nhà anh ấy có rất nhiều thiết bị y tế và vật tư, đủ để chúng tôi sống sót một thời gian. Nhưng vào đêm hôm sau, cánh cổng lớn của nhà bị một chiếc xe tải đâm vào. Nhà có nhiều đồ tốt như vậy, mà sao không nghĩ đến tôi? Lữ Mậu dẫn theo người thân xông vào nhà cũ. Thấy đầy ắp vật tư, mắt họ sáng rực lên. Mọi người lao vào lấy vật tư rồi chất lên xe tải. Nhưng phát hiện ra trời quá lạnh, xe tải không thể khởi động được nữa. Tôi tiến lên tranh cãi với họ. Con mèo cái, cô quá đáng rồi. Đây là nhà tôi. Con mèo cái chưa kịp nói gì, thì người mẹ vội vàng nói, còn giấu hết đống vật tư này làm gì? Còn ở cùng người đàn ông hoang dã. Cô là loại đàn bà hạ cấp, thật đáng chớt.
Cô và Lữ Mậu sắp kết hôn rồi. Căn nhà này là của con trai tôi. Họ thậm chí còn muốn chiếm lấy nhà cũ của tôi. Tôi thất vọng nhìn Lữ Mậu. Anh ấy lại nói tình yêu tôi dành cho anh ấy từ đầu đến cuối đều là một bí mật. Chắc em chỉ giống anh ấy thôi. Tôi định cãi lại, nhưng lại bị mẹ Lữ Mậu đẩy ra ngoài cửa. Con mèo cái nhìn tôi lạnh lùng. Tôi ngã xuống tuyết. Nhìn thấy họ sắp đóng cửa lại. Vương Từ Chiết là một tay võ nghệ cao, bị đánh ngã xuống đất, nhưng vẫn dũng cảm đẩy mọi người ra, chạy ra ngoài, dùng sức ôm chặt tôi vào lòng. Đừng sợ, Huệ Huệ, có anh trai đây. Cơn bão tuyết nhanh chóng che phủ đến thắt lưng chúng tôi. Tôi gõ cửa xin phép họ cho vào, nhưng không có một chút phản hồi. Từ Chiết, xin lỗi, là tôi làm liên lụy đến anh. Chân tay đã tê cứng. Nhiệt độ trong vòng tay Vương Từ Chiết cũng dần biến mất. Anh ấy cởi hết quần áo, phủ lên người tôi. Còn anh ấy thì ôm chặt tôi, dần dần mất đi hơi thở. Cuối cùng tôi cũng không thể chống lại được cái lạnh cực độ. Ngã xuống tuyết, cho đến khi bị tuyết phủ kín. Ý thức tôi ngày càng mơ hồ. Bay lên không trung, thấy một địa ngục lạnh giá sắp đến. Xung quanh là những người bị đông cứng thành tượng băng và những động vật lang thang. Ngay cả trong vòng tròn lớn cũng trở thành hầm băng. 4 bức tường phủ đầy xương trắng. Tôi còn nhìn thấy Lữ Mậu và Trần Bích Liên. Sau khi vào thế giới băng giá, anh ấy cũng bị đông cứng chớt. Thật đáng đời. Mở mắt lần nữa. Đừng hoảng loạn, lần này mọi thứ vẫn còn kịp. Tôi nhất định phải bảo vệ Vương Từ Chiết, xây dựng một nơi an toàn, chuẩn bị đầy đủ vật tư và cùng anh ấy vượt qua cơn bão tuyết ngày tận thế. Tất nhiên tôi cũng phải khiến đôi chó nam nữ đó phải trả giá. Kiếp trước, khi thời tiết cực lạnh đến, bạn trai vì cứu Bạch Nguyệt Quang đã bỏ rơi tôi dựa tuyết và tái sinh. Trở lại lần này, tôi nhất định phải khiến đôi chó nam nữ ấy phải trả nợ máu. Năm mới sắp đến. Tôi và Lữ Mậu đã hẹn nhau về quê từ lâu. Cũng là để bàn chuyện kết hôn. Thời tiết bất thường rất lạnh. Giống như kiếp trước, lại có sấm mùa đông kỳ lạ. Tôi đợi lâu ở ga tàu. Anh ấy mới đến muộn. Quả nhiên anh ấy vẫn đưa Trần Bích Liên theo. Tôi kiềm chế cơn giận. Đây là đồng nghiệp của tôi, Trần Bích Liên. Cô ấy cũng quê ở quê hương, cùng đường với chúng tôi. Lữ Mậu tay xách vali màu hồng hòa giải với cô ấy, còn tiện tay nhận lấy túi xách của Trần Bích Liên. Buồn cười thật, rõ ràng cô ấy là Bạch Nguyệt Quang của anh ấy hồi đại học. Lữ Mậu từ chối 4 công ty lớn, vào làm công ty địa phương này, chỉ để tiếp tục làm đồng nghiệp với Trần Bích Liên. Lữ Mậu đưa vali của anh ấy cho tôi. Vali rất nặng, tôi chỉ có thể cố gắng kéo theo, đi sau họ. Chị Huệ Huệ, kéo vali không dễ đâu. Nếu em không quá gầy và yếu ớt, chắc chẳng cần anh Lữ giúp đỡ đâu. Trần Bích Liên nói ngọt ngào. Lữ Mậu mặt đỏ bừng. Tôi cảm thấy buồn nôn. Thật kinh tởm, vé tàu của Lữ Mậu là tôi mua. Cùng tôi là ghế liền kề. Trần Bích Liên, mua được chỗ ngồi ở ta cuối cùng. Liệu tôi có thể đổi chỗ với em không? Dự án nhóm của tôi và Lữ Mậu còn nhiều điều cần thảo luận và chỉnh sửa. Phải giao kế hoạch sau Tết. Cảnh này giống hệt kiếp trước. Kiếp trước tôi đã từ chối. Trần Bích Liên khóc suốt hành trình. Lữ Mậu vì vậy đã cãi nhau với tôi một trận. Nhưng lần này tôi đang chờ cơ hội này. Tôi vừa định đồng ý, Lữ Mậu lại lên tiếng trước, dự án lần này rất quan trọng. Cô và Bích Liên đổi chỗ đi. Hình như kiếp trước anh ấy không nói câu này. Không kịp rồi. Tôi lập tức đồng ý theo lời anh ấy. Kéo vali ra khỏi cửa tàu, đi về phía toa cuối cùng. Cửa tàu sắp đóng. Tôi dừng lại khi tàu cao tốc sắp chạy. Ôi, vali của cô nặng quá. Tôi đi chậm quá. Làm sao tôi có thể lên tàu cao tốc đây? Tôi vừa gọi điện cho Lữ Mậu, vừa chạy về phía nhà ga xe lửa cũ. Anh xem có thể mua vé chuyến khác không? Giọng Trần Bích Liên trong điện thoại gọi anh ấy. Lữ Mậu nhanh chóng cúp máy. Tôi thầm cười trong lòng. Vội vàng vậy sao? Muốn ở riêng với Bạch Nguyệt Quang à? Tôi quyết đoán lên tàu xe lửa cũ đã mua vé từ trước.
Tìm chỗ ngồi trong khoang. Kinh nghiệm từ kiếp trước khi tàu cao tốc dừng vận hành, tôi đã tìm hiểu kỹ. Lý do là mưa đã ảnh hưởng đến lưới điện, khiến tàu cao tốc không thể lấy điện bình thường. Còn những tàu cũ chạy bằng dầu diesel hoàn toàn không sợ bão tuyết. Đôi chó nam nữ này cứ từ từ mà đi bộ trong bão tuyết đi. Bên ngoài cửa sổ đã bắt đầu có mưa, rơi trên kính nhưng nhanh chóng biến thành băng mờ mờ. Mưa đá sao lại ngồi trên xe lửa cũ được? Vương Tư Chiết gửi tin nhắn WeChat. Anh trai, em nhất định phải tin em, ngày tận thế sắp đến, không tiện gọi điện. Chờ gặp mặt sẽ kể cho anh nghe. Tôi đứng dậy định nâng vali lên giá hành lý, nhưng đột nhiên nhận ra, vali này hình như nặng hơn rất nhiều so với ký ức kiếp trước. Tôi mở khóa vali. Trước mắt tôi là nửa vali đầy bánh quy nén, nước khoáng và nửa vali đồ cứu hộ. Cô gái nhỏ về quê ăn Tết mà mang những thứ này, không biết còn tưởng là đang trốn nạn đấy. Bà lão ở bên cạnh nói với giọng châm biếm. Kiếp trước, vali chỉ có quần áo thay của cô ấy, cộng với vẻ đẹp trước kia, những lời chưa từng nói trong kiếp trước, và sự thích Trần Bích Liên thẳng thắn hơn. Chẳng lẽ Lữ Mậu cũng tái sinh? Ngay khi vừa xuất chiến, tôi đã gặp Vương Tư Chiết, anh ấy dường như đã đợi tôi khá lâu. Huệ Huệ, em không sao chứ? Tôi thấy trên tin tức, anh ấy tự nhiên nhận lấy hành lý của tôi. Cũng giống như kiếp trước, tàu cao tốc đi về quê hương toàn tuyến bị đình trệ. Còn tôi ngồi tàu cũ, vẫn đi giữa bão tuyết. Và đến quê hương đúng giờ. Có phải sao nhà cũ có một hầm rượu không? Tôi kể lại chuyện kiếp trước bị Lữ Mậu đẩy xuống dốc và bị đuổi ra khỏi nhà cũ, chết cóng bên lề đường. Tôi kể lại tất cả cho Vương Tư Chiết. Khuôn mặt anh ấy càng lúc càng nghiêm túc, ánh mắt nhìn tôi cũng dần dần tối lại. Em phải tin anh. Anh, em biết tất cả nghe thật khó tin. Anh tin em, anh gật đầu nghiêm túc. Tóm lại, em nói gì anh cũng tin. Quê hương dường như lạnh hơn mọi năm. Chúng tôi lái xe thẳng về nhà cũ. Hầm rượu phía sau nhà cũ là nơi tôi và Vương Tư Chiết từng chơi lúc nhỏ. Vô tình phát hiện ra, hầm rượu này rất rộng. 4 bức tường được gia cố chặt chẽ bằng đá, rất thích hợp làm hầm trú ẩn. Hầm rượu đã bị bỏ hoang nhiều năm rồi, có lẽ không phù hợp để ở. Vương Tư Chiết nhìn vào lối vào đầy mạng nhện, có chút bối rối nói. Em đừng quên anh làm nghề gì. Anh là nhà thiết kế nội thất, cải tạo hầm trú ẩn, đó mới là chuyên môn của anh. Tôi đưa cho anh bản thiết kế mà tôi đã thức khuya vẽ trong những ngày qua, kêu anh ấy nhanh chóng tìm người làm công việc này. Để tránh gây nghi ngờ, chúng tôi quyết định chia công việc thành nhiều phần và thuê các công ty chuyên nghiệp. Ngoài ra, chúng tôi sẽ công bố với mọi người. Lý do là vì rượu quý bị mất trộm. Vì vậy, chúng ta cần gia cố lại và sửa chữa hầm rượu. Lữ Mậu lại đột nhiên gọi điện thoại. Em đã đến quê hương rồi à? Tôi giật mình một chút. Làm sao anh ấy biết được? Nhưng tôi chuyển sang đề tài khác. Em đã mở vali rồi sao? Lữ Mậu rõ ràng tỏ ra rất lo lắng. Không phải đang có tuyết rơi sao? Mọi người đang hoảng loạn. Vali của em bị mất rồi. Tôi vừa định gọi cho em. Tôi nhìn vào vali trong tay và mỉm cười trong lòng. Không sao đâu. Anh nhanh chóng đi siêu thị mua mì ăn liền, bánh quy nén và các thứ khác. Anh ấy thật sự rất gấp. Đáng tiếc là anh ấy phải đi bộ trong bão tuyết rất lâu, không có thời gian để mua đồ. Tại sao anh phải mua những thứ này? Hơn nữa, ông chủ còn nợ lương. Em cũng hết tiền rồi. Tôi đã gọi cho Lữ Mậu. Anh ấy lập tức chuyển cho tôi 20 triệu. Bao nhiêu năm qua, anh ấy sống cùng tôi ở thành phố lớn, thuê nhà. Lương của tôi là gấp 3 lương của anh ấy. Kể cả tiền thuê nhà, tôi cũng chia sẻ với anh ấy. Các chi phí khác hầu như đều do tôi trả. Anh ấy thường xuyên than thở không có tiền. Nhưng giờ lại có thể đưa ra 20 triệu như vậy, với một pháo đài an toàn vững chắc. Chúng tôi tiếp theo sẽ chuẩn bị đủ vật tư để có thể sống sót qua ngày tận thế. Nhưng nếu Lữ Mậu thật sự là một người tái sinh, liệu chúng tôi có thể yên ổn vượt qua cơn bão tuyết ngày tận thế này không? Kiếp trước, khi thời tiết cực lạnh đến, bạn trai vì cứu Bạch Nguyệt Quang đã bỏ rơi tôi giữa tuyết, tái sinh trở lại. Tôi nhất định sẽ khiến đôi chó nam nữ này phải trả nợ máu. Tái sinh trở lại,
Tôi nhất định sẽ khiến đôi chó nam nữ này phải trả nợ máu. Nhưng lần này, vì tôi và Từ Chiết vẫn cần phải chuẩn bị thêm vật tư. Tôi tìm được siêu thị đang mở cửa. Đẩy 2 chiếc xe mua sắm, quay một vòng. Khi thanh toán, trong giỏ hàng là các loại đồ ăn vặt, khoai tây chiên, mỗi loại một túi. Bánh quy và các loại nước giải khát, nước trái cây, xúc xích nướng, gà nướng, cá nướng, tất cả đều không thể thiếu. Thịt gà đã được ướp sẵn. Sườn heo, phi lê cá cũng phải có. Đồ dùng sinh hoạt và các sản phẩm chăm sóc cá nhân, kem dưỡng da và những thứ thiết yếu, suýt nữa thì quên, băng vệ sinh, khăn tắm dùng một lần, khăn ướt cũng phải có. Tất nhiên, tôi cũng đã đặt trước 3 tủ lạnh lớn và một tủ đông. Sau đó tôi đến một siêu thị lớn rất xa. Tìm gặp giám đốc. Nói rằng tôi muốn quyên góp vật tư. Giám đốc cũng không nghi ngờ gì, liền yêu cầu 1,0 túi bánh quy nén, 800 lon thịt bò đóng hộp, 600 lon thịt heo đóng hộp và 600 lon trái cây đóng hộp, 200 túi gạo, 200 hộp lẩu tự làm nóng. Để mua nước uống, tôi còn liên hệ với một trạm nước không mấy nổi bật, đặt mua 100 thùng nước tinh khiết 18 ml, 9 lít. Giữ ấm cũng là điều cần thiết. Tôi đã mua vài bộ áo khoác cùng vài bộ áo giữ ấm dày, và còn mua ủng tuyết cùng vài chiếc chăn len dày. Tiếp theo là mua than. Tôi đã trực tiếp tìm đến một điểm bán xa xôi của nhà máy than, lặng lẽ đặt hàng, yêu cầu họ giao hàng vào ban đêm để tránh gây sự chú ý. Thuốc men cũng rất cần thiết. Thuốc cảm cúm, thuốc hạ sốt, thuốc kháng viêm, thuốc trị thương, cồn, băng y tế, băng bó cũng đã mua nhiều. Đi qua một cửa hàng dụng cụ thể thao, tôi còn mua vài cây gậy bóng chảy chắc chắn và đèn pin tốt nhất. Anh trai, trong kho của anh có nhiều vật tư cấp cứu không? Với tư cách là một blogger cắm trại ngoài trời, anh ấy cũng có cửa hàng trực tuyến của riêng mình. Vật tư chất đầy trong nhà cũ chỉ là một phần nhỏ, phần lớn còn lại đều ở kho ngoại ông. Để tránh bị phát hiện, chúng tôi đã thuê một kho mới ở thị trấn nhỏ bên cạnh nhà cũ, lại thuê thêm một kho hàng mới, gọi xe tải và tất cả các công ty chuyển nhà có thể liên lạc được, chuyển một nửa số vật tư. Để ứng phó với Lữ Mậu, tôi đã liên hệ với cửa hàng trực tuyến có thể giao ngay trong ngày, mua một số thực phẩm. Còn bên đó của các bạn sao rồi? Khi nào các bạn mới đến quê hương? Nhìn này, đồ của cửa hàng này vừa rẻ vừa tốt, và giao hàng rất nhanh. Tôi đã quay về nhà mới, gọi video cho Lữ Mậu, cho anh ấy xem vật tư thực phẩm đã đến. Chúng tôi chuẩn bị đi bộ về quê hương. Anh nhanh tay mua thêm đi, mua tất cả những gì cửa hàng có. Mẹ tôi chuẩn bị mở một cửa hàng tạp hóa. Lữ Mậu thấy vật tư đến nhanh như vậy, cảm thấy rất phấn khích. Tôi nói với anh ấy, chủ cửa hàng nói chỉ còn 100,000 đồng hàng thôi. Anh ấy không nói gì, đã chuyển luôn 80,000 cho tôi. Bao nhiêu năm qua tôi luôn chăm sóc anh ấy, rất dễ bảo, nên cho đến nay anh ấy vẫn chưa nghi ngờ tôi. Thói quen ra lệnh cho tôi làm mọi việc. Anh trai tôi mắng đúng. Trước đây tôi đúng là một người mù quáng trong tình yêu. Vương Tư Chiết bên đó cũng rất thuận lợi. Anh ấy đã nâng giá rất cao, chỉ một lúc là có người nhận đơn. Tiến độ cải tạo hầm rượu đã hoàn thành phần lớn. Tôi nói với chủ cửa hàng online rằng tôi chuẩn bị mở một cửa hàng tạp hóa. Chủ cửa hàng nói anh ấy tự sản xuất tự tiêu thụ. Hiện tại có thể giao cho tôi 50,000 hàng. Tôi lập tức đặt hàng, chụp màn hình đơn hàng và gửi cho Lữ Mậu. Quay người, gửi địa chỉ kho mới cho chủ cửa hàng online. Gửi 3,000 đồng hàng đến địa chỉ này, còn lại gửi đến địa chỉ này nhé. Cảm ơn quê hương ấm áp suốt 4 mùa. Lại giảm nhiệt 10 độ chỉ trong một đêm, và tuyết bắt đầu rơi. Các cư dân trong khu chung cư ra ngoài ngắm tuyết. Lần đầu tiên trong mấy trăm năm quê hương có tuyết rơi. Mở cửa, Lữ Mậu lại dẫn Trần Bích Liên đến nhà tôi. Kiếp trước anh ta không dám quá đáng như vậy. Căn nhà mới này là Vương Tư Chiết tặng tôi, nói là để làm bảo hiểm cho cuộc sống của tôi. Lữ Mậu lớn lên cùng bố mẹ ở vùng quê, không đủ tiền mua nhà. Mỗi lần về quê hương anh ta đều ở lại nhà tôi. Anh mang phụ nữ khác về nhà tôi sao? Lữ Mậu, anh có ý gì? Tôi không khách sáo, lập tức ra lệnh. Bây giờ tuyết đã rơi rồi,
Có quá nhiều cô gái ngoài đường. Đi một mình cũng không an toàn. Tôi chỉ mang Bích Liên đến nhà anh thôi. Thật là một người đàn ông mất mặt. Tôi vừa định đuổi cả hai ra ngoài, nhưng nghĩ đến kế hoạch của mình, tôi lại nén giận xuống. Lữ Mậu đã chất đầy hàng hóa trên ban công của tôi. Bỗng nghe thấy tiếng gõ cửa. Tôi mở cửa. Thì ra là bố mẹ Lữ Mậu từ vùng quê. Là cái bà lão độc ác này. Kiếp trước bà ta đã đuổi tôi ra khỏi nhà, chiếm đoạt nhà cũ, khiến tôi và Vương Từ chết chớt cóng ngoài tuyết. Có một chuyện tôi phải nói với cô. Thời tiết bất thường, bố mẹ tôi ở quê cũng không tiện lắm. Tôi đã bảo họ đến nhà cô. Lữ Mậu trực tiếp thông báo cho tôi, không thèm hỏi ý kiến tôi. Đây là nhà tôi. Anh có quyền gì mà quyết định thay tôi? Tôi tức giận đến mức bùng nổ. Trần Bích Liên lập tức ra mặt hòa giải. Bố mẹ ở quê khổ sở lắm. Cùng nhau ở đây sẽ có người chăm sóc lẫn nhau. Anh nhìn kiểu gì vậy? Không mời chúng tôi vào sao? Mẹ Lữ Mậu tỏ ra giống như bà chủ nhà. Thật là không biết điều. Bà đẩy tôi ra, dẫn theo bố Lữ Mậu bước vào. Bích Liên, sao cô lại ở đây? Mẹ Lữ Mậu nhìn thấy Trần Bích Liên. Tôi cười niềm nở. Họ thậm chí còn quen nhau. Còn bao nhiêu chuyện mà tôi không biết. Mẹ Lữ Mậu thẳng tiến vào phòng ngủ của tôi. Cô ta tùy ý lục lọi đồ đạc của tôi, miệng lẩm bẩm rằng tôi là người phụ nữ hoang phí, không biết tiết kiệm tiền cho con trai. Nhưng tất cả những thứ này đều do tôi tự mua. Lữ Mậu chưa bao giờ tặng tôi món đồ đắt tiền nào. Cô ta thật sự coi con trai mình là báu vật. Tất nhiên tôi chịu đựng hết thảy. Màn kịch thật sự vẫn ở phía sau. Bố mẹ Lữ Mậu chiếm lấy phòng ngủ của tôi. Tôi chỉ có thể ngủ ở phòng ngủ phụ. Lữ Mậu thì dành phòng làm việc cuối cùng cho Trần Bích Liên. Còn anh ta trải nệm ở phòng khách. Tối đó tôi lại thức khuya, đặt hàng trên các nền tảng trực tuyến, mua tất cả thực phẩm ăn liền có thể giao trong ngày và các vật dụng sinh hoạt. Cùng lúc đó, tôi bật camera giám sát đã lắp đặt từ trước. Phòng khách và phòng làm việc không có ai. Trần Bích Liên và Lữ Mậu lén lút đi vào phòng ngủ chính. Không biết đang âm mưu chuyện gì. Sao, anh thật sự tái sinh sao? Mẹ Lữ Mậu kêu lên, lập tức bị bố Lữ Mậu bịt miệng lại. Vậy còn Huệ Huệ thì sao? Lữ Mậu, anh định mang cô ấy đi tránh nạn à? Trần Bích Liên ôm cổ Lữ Mậu, nhìn anh ấy với ánh mắt đáng thương. Cưng à, anh ấy luôn là người chủ động theo đuổi tôi mà. Căn nhà này cuối cùng cũng sẽ là của tôi. Ai quan tâm đến anh ta chứ? Mèo cái ôm Trần Bích Liên, tham lam hôn lên cổ cô ấy. Không quan tâm gì đến bố mẹ bên cạnh. Tôi lặng lẽ tắt camera giám sát, thật sự làm đau mắt. Kiếp trước, khi thời tiết cực lạnh đến, bạn trai vì cứu bệnh Nguyệt Quang đã bỏ rơi tôi giữa tuyết. Tái sinh trở lại, tôi nhất định sẽ khiến đôi chó nam nữ này phải trả nợ máu. Anh trai sao rồi? Tôi hỏi Vương Từ Chiết. Tiến độ cải tạo, mọi việc đều thuận lợi. Chỉ cần vài ngày nữa là xong. Ngay tận thế còn 3 ngày nữa là đến. Ngày hôm sau, bưu kiện đến, tôi chủ động mang xe đẩy đi nhận hàng. Khi tôi bước ra khỏi bưu điện, tôi cố ý đi một vòng dài qua quảng trường khu chung cư. Xe đẩy đầy ắp mì ăn liền và bánh quy. Xe đầy mì ăn liền, bánh quy và các loại rau củ thu hút sự chú ý của các bác. Tôi sống ở căn hộ số 603, tòa nhà 2. Nhà tôi sẽ mở một cửa hàng tạp hóa nhỏ trong khu vực này, nên tôi mua dự trữ một ít hàng hóa trước. Hy vọng mọi người sẽ ủng hộ khi cửa hàng mở cửa. Tôi nhiệt tình chào hỏi mọi người. Chuyển hàng vài lần với số lượng nhỏ. Mỗi lần đều chọn một tuyến đường khác để về nhà, để đảm bảo thông tin được lan truyền rộng rãi trong khu. Anh có ăn chặn tiền không? Lữ Mậu thấy chỉ có chưa đầy 100 phẩy không vật tư thì rất tức giận. Tôi đã hỏi chủ cửa hàng rồi. Vì đường bị đóng băng và hàng hóa nhiều, nên họ phải chia thành nhiều chuyến xe. Phần còn lại bị kẹt trên đường chính, dự đoán sẽ đến trong vài ngày tới. Lữ Mậu cướp lấy điện thoại của tôi, xem kỹ trang đơn hàng, cùng với cuộc trò chuyện qua tin nhắn với cửa hàng, mới yên tâm. Đồ ngốc, tôi có điện thoại dự phòng và tài khoản WeChat phụ mà. Tôi đã thêm tiền, yêu cầu chủ cửa hàng diễn cho tôi một màn kịch. Chiều nay nhà tôi có rất nhiều người lạ đến. Những người không quen biết, tấp nập. Đây là nhà của con trai tôi, cảm thấy thế nào? Có đủ hoành tráng không? Mẹ Lữ Mậu thẳng lưng. Làm bộ chủ nhà, mời mọi người vào nhà tôi. Căn nhà 180 mét vuông bỗng chốc trở nên chật chội.
Ai cho phép các người vào đây? Tôi lạnh lùng nói. Nhiều người thế này thì ở sao được? Tôi ném câu hỏi cho Lữ Mậu. Dọn phòng ngủ của anh ra đi. Tất cả là người nhà mà. Mẹ Lữ Mậu ra lệnh. Tôi thẳng thừng từ chối. Không thể để nhiều người như vậy ở đây. Hay là đi đặt khách sạn cho họ đi. Dù sao cũng chỉ ở vài ngày là về. Sự từ chối của tôi khiến Lữ Mậu mất mặt. Anh ta trầm mặt. Giọng anh ta vang lên sắc bén, khiến tai tôi đau. Ngày tận thế sắp đến rồi. Không có chúng tôi, Lữ Mậu, anh đừng mong sống sót. Lữ Mậu kéo mẹ anh ta, lập tức nói rằng mẹ tôi đã lớn tuổi rồi. Tinh thần của mẹ anh ta không được tốt. Mấy tháng trước tôi đã có một giấc mơ. Anh ta lại tin thật. Bố mẹ anh ta và các dì các cậu đều nói. Là chuyện tận thế gì chứ? Hôm nay trời còn có nắng. Nhiệt độ đã trở lại bình thường. Cả mặt mũi đầy khinh bỉ. Nhưng tôi biết, ngày hôm nay ấm lên chỉ là sự phản chiếu cuối cùng. Sau 2 ngày nữa là đến tận thế đóng băng. Vào ban đêm tôi lại mở phần mềm giám sát. À, đừng giận. Mọi người đều là người nhà cả mà. Anh sẽ không để họ tự lo được chứ? Mẹ Lữ Mậu rơi vài giọt nước mắt. Nhưng nhiều người thế này, vật tư sẽ không đủ đâu. Trần Bích Liên phàn nàn. Mẹ Lữ Mậu sờ lên chân Trần Bích Liên. Cánh tay còn lại lướt qua bàn đầu giường của tôi. Kéo tấm ảnh chung của chúng ta ra rồi úp xuống. Huệ Huệ và anh trai cô ấy, nhà cũ, vẫn còn nhiều đồ tốt lắm. Vật tư ở đây không đủ. Chúng ta có nhiều người như vậy, đến lúc đó sẽ đưa anh họ vào nhà cũ tránh bão. Nhà mới này giữ ấm tốt. Còn có sưởi dưới đất. Chúng ta 4 người sẽ ở đây. Tôi cười thầm, tính toán của cô ta thật không tồi. Đáng tiếc tôi cũng là người tái sinh. Tôi lấy điện thoại ra nhắn tin cho Vương Từ Chiết. 1 giờ nữa anh đến đón tôi. Anh chắc chắn không? Căn nhà này là tòa cao nhất trong khu. Không giữ được mạng sống, còn giữ nhà làm gì? Tôi trả lời chắc chắn. Chắc chắn rồi, 1 giờ nữa. Thấy bên ngoài giá lạnh thấu xương. Lữ Mậu lại bảo tôi ra ngoài xem, liệu còn chỗ nào mua được vật tư không? Tôi vui vẻ đồng ý. Ra khỏi cổng khu, tôi đeo kính râm và khẩu trang, rồi lên chiếc taxi lờ đỗ bên đường. Anh trai, em nhớ anh quá. Tôi ôm thật chặt vào ghế lái. Vương Tư Chiết đã hoàn thành công việc cải tạo. Ông tôi đã nhận rồi. Vương Tư Chiết cúi đầu nhìn đôi tay tôi đang nắm chặt. Lông mi dài khẽ run. Đừng sợ, anh sẽ luôn ở bên em. Anh ấy cùng tôi vào công ty cầm cố. Cầm cố chứng nhận quyền sở hữu căn nhà mới. Vì căn nhà của tôi giá trị rất cao, rất nhanh chóng hai bên đã ký một hợp đồng tốt. Khoản vay đã được chuyển vào tài khoản của tôi ngay lập tức. Tôi dùng phần lớn khoản vay này để trả tiền công cho việc cải tạo địa đạo. Trở lại nhà mới, tôi phát hiện mèo cái và những người thân của cô ấy đều đang nhìn tôi chằm chằm một cách đáng sợ, làm tôi cảm thấy lo lắng. Liệu đã bị phát hiện rồi sao? Huệ Huệ, bây giờ đông người như vậy không thể ở hết được, hay là em về nhà cũ ở đi? Cũng lâu rồi em chưa đón Tết với anh trai mình mà. Một lát nữa anh sẽ đưa chú bác họ đến thăm em. Hóa ra là muốn đuổi tôi đi trong kiếp này, muốn chiếm đoạt căn nhà của tôi. Em và Lữ Mậu chưa kết hôn mà, làm sao có thể cùng chúng tôi đón Tết được? Vậy thì em về hỏi anh trai em xem sẽ chuẩn bị cho em bao nhiêu tiền hồi môn. Vẫy tay với tôi, ra hiệu bảo tôi đi đi. Tôi giả vờ tỏ ra cam chịu. Vậy em phải luôn nghĩ đến anh. Vài ngày nữa em sẽ quay lại. Tôi lén mang theo trang sức vàng bạc trong nhà. Chạy thật nhanh, không thể chờ đợi để xem nơi tôi thiết kế địa đạo. Vương Tư Chiết nhìn thấy tôi đột ngột xuất hiện trước nhà cũ, ánh mắt tràn đầy sự ngạc nhiên. Tôi bước tới ôm chầm lấy anh. Anh trai, xin lỗi, trước đây tôi đã làm liên lụy đến người yêu thương tôi nhất. Ngoài trời lại bắt đầu tuyết rơi. Nhiệt độ giảm mạnh khiến tuyết rơi xuống không tan. Chẳng mấy chốc đã tích tụ lại. Ngày tận thế vẫn đến. Quê hương thiếu thiết bị sưởi ấm. Các thiết bị sưởi ấm và gối sưởi nóng thiếu trầm trọng. Dù chính quyền đã tổ chức các cán bộ lãnh đạo ra đêm để dọn tuyết, nhưng gió tuyết quá lớn. Con đường chính vẫn bị tuyết phủ đầy sau một đêm. Mọi người đều bị mắc kẹt trong nhà. Cộng đồng bắt đầu tổ chức các đội tình nguyện và các nhóm tình nguyện viên, phát vật tư từng nhà.
Điều này đã làm dịu đi cảm giác bất an của cư dân. Vương Tư Chiết và tôi ở trong địa đạo, mở máy chiếu xem lại camera an ninh trong nhà tôi. Nhà cửa hỗn loạn. Mọi thứ của tôi bị lục tung. Vật tư do cộng đồng gửi đến mỗi ngày một ít. Mẹ Lữ Mậu hỏi Lữ Mậu, không phải con nói đã mua rất nhiều sao? Sao lại chỉ có chút ít như vậy trên ban công? Lữ Mậu nhìn vào video gọi điện cho tôi. Tất nhiên rồi, không thể nhận cuộc gọi đâu, hừ. Bị con điếm đó lừa rồi. Lữ Mậu ném chiếc bình hoa gần đó xuống đất. Nó vỡ tan tành. Đột nhiên anh ta nhìn về phía tôi. Anh ta với tay lấy cuốn từ điển Hán ngữ trên kệ sách, lôi camera tôi giấu trong đó ra. Ôi, bị phát hiện rồi. Huệ Huệ, tôi nói em sao đột nhiên lại chu đáo thế? Trên tàu cao tốc em đồng ý đổi chỗ với Bích Liên. Em không giận khi tôi đưa người phụ nữ khác về nhà. Lữ Mậu nhìn chằm chằm vào camera, biểu cảm biến dạng rồi hét lên. Em cũng tái sinh sao? Cuối cùng chiếc camera bị anh ta ném vỡ tan tành. Kiếp trước, thời tiết cực lạnh đến. Bạn trai tôi vì cứu Bạch Nguyệt Quang mà vứt tôi lại trong tuyết. Tái sinh trở lại, tôi nhất định sẽ để cặp đôi chó này trả giá máu. Nhiệt độ ở tỉnh quê hương, phía nam nhất, đã giảm xuống dưới âm 20 độ C. Các thành phố phía Bắc có nơi giảm xuống dưới âm 100 độ C. Mọi người không chịu nổi, thời tiết cực lạnh bị đóng băng mà chết. Tin tức tràn ngập trên mạng. Nhiều cư dân đã biết tôi sẽ mở cửa hàng tạp hóa. Trong nhóm mạng, cư dân liên tục còng tôi và Lữ Mậu. Muốn mua vật tư chúng tôi đã tích trữ với giá cao. Họ đều là hàng xóm nên giúp đỡ lẫn nhau. Các bạn xếp hàng đến lấy vật tư miễn phí từ nhà tôi nhé. Tôi gửi hình ảnh những đống vật tư trên ban công và số nhà vào nhóm. Ngay lập tức, các cư dân lao lên tầng 6. Chúng tôi không còn vật tư nữa. Hãy đi hết đi. Giải thích rõ ràng mọi thứ. Camera giám sát trong phòng khách vẫn chưa bị phát hiện. Đã hoàn toàn ghi lại sự hoảng loạn của Lữ Mậu. Là 2 tỷ 603. Không sai, chủ nhà bảo chúng tôi đến lấy. Còn anh là ai? Chàng trai cao lớn ở tầng 602 dưới nhà tức giận nói. Mọi người hào hứng nhìn đống thức ăn trên ban công. Căn nhà này là của con trai tôi. Mẹ Lữ đi lên chỉ trích, nhưng bị đẩy ra. Anh đang nói bậy, tôi đã gặp chủ nhà rồi. Rõ ràng là một cô gái trẻ, chỉ có chủ nhà mới có thể vào nhóm mạng. Tôi thấy các người là kẻ trộm, muốn chiếm lấy vật tư phải không? Cư dân lao vào cướp vật tư. Gia đình Lữ Mậu cố gắng ngăn cản bằng thể xác, nhưng bị đám đông dẫm qua. Chỉ một lúc sau, vật tư trên ban công đã hết sạch. Mọi người bắt đầu tản ra. Chỉ còn lại đống hỗn độn trên đất. Và gia đình Lữ Mậu với mặt mày bầm dập. Lữ Mậu, căn nhà này không phải của cậu, là cậu đã khiến chúng tôi bị đánh. Mợ hai xông lên cào vào mặt Lữ Mậu, nhưng bị mẹ Lữ kéo ra. Đều là do cái con khốn Huệ Huệ này. Cậu ta cũng tái sinh rồi. Lữ Mậu gục xuống đất theo góc tường. Hai tay ôm lấy đầu và hét lên, nhưng ngay lập tức ngẩng đầu lên. Huệ Huệ có rất nhiều trang sức quý mà anh ta mua cho mình trước đây. Chúng ta có thể mang đi đổi lấy vật tư. Cả gia đình tỉnh lại. Khi họ đang mơ tưởng về điều đó, cửa lại bị đập mạnh. Cái đồ khốn, các người đã cướp hết đồ của bá tôi rồi. Lại còn đến làm gì? Mẹ Lữ mắng mỏ, mở cửa định xin một lời giải thích. Nhưng bị một gã đàn ông lực lưỡng ngoài cửa làm cô sợ hãi. Cô lập tức định đóng cửa, nhưng đã quá muộn. Tên cầm đầu, gã có hình xăm đầy tay, dẫn theo đám đàn em đi quanh nhà một vòng. Thấy rất hài lòng. Quả thật là căn nhà tốt. Có điều hòa, còn có sàn nhiệt. Cả đám chúng tôi đủ sống qua mùa đông. Đây là nhà của tôi. Các người là ai? Lữ Mậu hoảng sợ. Tên có hình xăm ném tờ giấy cầm cố súng trước mặt Lữ Mậu. Chủ nhà đã quá hạn không trả tiền. Căn nhà này giờ là của tôi rồi. Những tay sai của hắn tiến lên như đang nắm con gà con. Họ định ném gia đình Lữ ra ngoài. Tên có hình xăm nhìn thấy Bích Liên ở góc phòng. Đôi mắt hắn sáng lên ngay lập tức. Lữ Mậu nhận ra điều đó, lập tức bảo vệ cô ta ở phía sau. Chúng ta có thể hợp tác. Căn nhà này dù có thể chống lại gió lạnh, nhưng vật tư thì đã cạn kiệt. Tôi biết một nơi có rất nhiều vật tư. Chỉ cần các bạn không làm hại gia đình tôi có thể dẫn các bạn đến đó.
Như kiếp trước vậy. Cửa của ngôi nhà cũ bị xe tải đâm vỡ. Lữ Mậu lại tìm thấy nó. Cầm xẻng lao vào trong nhà, muốn trút giận lên tôi. Nhưng khi vào, trong nhà không có ai, chỉ còn một ít vật tư và chiếc điện thoại màu hồng của tôi trên bàn. Có quá nhiều vật tư. Tên có hình xăm xé hộp giấy. Phát hiện toàn là đồ ăn. Lập tức ra lệnh cho đàn em chuyển lên xe. Nhưng xe tải quá nhỏ, mỗi lần chỉ có thể chuyển một ít. Các bạn đem về trước đi, chúng tôi sẽ ở đây trông coi. Dù sao thì tuyết cũng rất lớn, chúng ta cũng không thể chạy trốn. Lữ Mậu lên tiếng đề nghị. Mấy tên đàn em không nghĩ nhiều, lập tức đồng ý. Người chót rồi, sao lại đem vật tư cho bọn chúng? Mẹ Lữ tức giận. Lữ Mậu, đợi đã. Chiếc xe tải kia hỏng rồi, không chạy được xa. Huệ Huệ, tôi biết cậu đang xem. Khi tôi tìm được cậu, tôi sẽ cho cậu một cái chất thảm. Hắn nhìn quanh, nhưng không phát hiện tôi đang ẩn trong khung cửa. Camera giám sát. Cơn bão tuyết ở quê hương đã được nâng lên cảnh báo màu đỏ. Cơn tuyết bay đầy trời khiến nỗi sợ hãi của mọi người lên đến cực điểm. Lữ Mậu chỉ đạo gia đình dùng băng dính bịt kín các khe cửa sổ. Theo ký ức từ kiếp trước, hắn tìm thấy tủ trong cùng, tìm kiếm máy phát điện gió, nhưng lại phát hiện ra một thùng đầy cỏ la đến phi. Tôi cười, có phải rất quen thuộc không? Đống cỏ la đến phi này chính là món quà hắn tặng tôi vào sinh nhật trước. Anh trai, vật tư trong nhà cũ vẫn còn khá nhiều. Vương Tư Chiết là một blogger camping dã ngoại khá nổi tiếng. Có hơn 100.000 người theo dõi. Anh ấy mở tài khoản, đăng ảnh vật tư từ kho và địa chỉ. Cùng với thông báo, kho của tôi còn một số vật tư. Bây giờ sẽ quyên góp. Những người cần trong khu vực có thể đến lấy miễn phí. Gia đình Lữ đang ăn uống thỏa thích, bổ sung năng lượng cho cơ thể. Cửa kho bị người khác đẩy mở. Được rồi, các bạn thật sự đang ăn lúc này. Đây là vật tư từ quỹ từ thiện của blogger. Mọi người nhìn thấy trên đất những mẩu thức ăn mà gia đình Lữ đã ăn qua được vứt bỏ tùy tiện. Xúc xích lập tức khiến mọi người tức giận. Trong lúc khó khăn thế này mà còn lãng phí tài nguyên, thật là đáng xấu hổ. Những người đến tự giác mang vật tư ra và bắt đầu kiểm tra. Tạo thành một đội tình nguyện, phát vật tư cho những người đang xếp hàng. Đây là của tôi. Lữ Mậu lên tiếng phản đối. Mọi người đã không hài lòng với hành động lén lút vào ăn riêng của gia đình Lữ. Họ cảm thấy rất khó chịu khi thấy Lữ Mậu muốn chiếm hết vật tư. Họ càng tức giận hơn. Một người lao lên và tát Lữ Mậu một cái. Lữ Mậu và những người khác lập tức lao vào đánh người. Ngay lập tức gây ra sự chú ý của mọi người. Lữ Mậu dùng xẻng đánh mạnh vào người anh lớn đang giữ kỷ luật. Anh lớn đó ngay lập tức bị máu chảy từ sau đầu, ngã gục xuống đất. Nhanh chóng, gia đình Lữ Mậu đã bị đám đông kiềm chế và đẩy ra ngoài. Vương Tư Chiết đã chuẩn bị hệ thống sưởi và thiết bị khẩn cấp cho nhà cũ, còn để lại rất nhiều vật tư trong nhà cũ. Những người xung quanh đã đến và an cư tại đây. Tôi không quen họ. Người đàn ông này ban đầu còn định ép buộc tôi. Triệu Bích Liên thấy mọi người cũng sắp đuổi cô ta đi. Cô ta lập tức đổ lỗi, nói rằng là do người phụ nữ kia. Cái mũ mưa đang gõ cửa ngoài kia. Nhưng không ai quan tâm đến anh ta. Đêm xuống, tuyết lẫn mưa đá ngày càng lớn hơn. Chẳng mấy chốc đã cao đến đầu gối. Mày là sao xui xẻo thế? Mày đã làm hại cả tương lai nhà tao. Dì và chú lên. Họ đã lột áo khoác của Lữ Mậu ra và mặc vào người đứa nhỏ. Lữ Mậu yếu ớt bị đẩy qua một bên. Vào lúc tuyệt vọng, anh ta nhận được cuộc gọi của tôi. Cảm giác bị tất cả mọi người quay lưng thế nào? Chưa đầy một ngày, toàn thế giới bị cái chớp trắng bao phủ. Vương Tư Chiết làm cho tôi những bữa ăn khác nhau mỗi ngày, khiến bụng tôi to lên rất nhiều. Những người sống sót tụ tập lại để giữ ấm, sử dụng các thiết bị có sẵn để duy trì cuộc sống. Thậm chí trong cơn bão tuyết, họ đã trồng được giống mới. Rau củ đã mang lại hy vọng mới. Các chính phủ trên thế giới cũng bắt đầu phục hồi thông tin liên lạc, nỗ lực tổ chức lại thế giới. Tuy nhiên, ở ngôi nhà cũ lại xảy ra một chuyện lớn. Lữ Mậu thông qua ký ức từ kiếp trước đã tìm thấy cửa sổ gỗ bị hư hỏng ở cánh cửa sau của ngôi nhà cũ. Sau khi trèo vào, hắn đã tàn nhẫn giết chết Triệu Bích Liên. Cuối cùng, hắn bị những người tức giận đánh chết ngay tại chỗ và bị ném vào tuyết.
Bây giờ, chúng tôi xin thông báo tin lớn. Hầm ngầm của quốc gia Si đã hoàn thành xây dựng nhờ sự đoàn kết của mọi người. Mời các sống sót tự đi đến cổng vào của Trung tâm Dịch vụ Đảng và Nhân dân gần nhất. Xếp hàng vào. Các vật phẩm trong hầm ngầm và ngôi nhà cũ cũng gần như đã được tiêu thụ hết. Tôi và Vương Tư Chiết cùng với những người sống sót ở ngôi nhà cũ vừa dìu dắt nhau, vừa lê bước trong tuyết gió tiến về phía trước. Cổng vào của hầm ngầm ngay phía trước. Hy vọng cũng ở phía trước. Tin rằng một ngày nào đó, chúng ta sẽ lại đón nhận bầu trời trong xanh. Ánh mặt trời chiếu sáng,